Malaysia, một đất nước không chỉ nổi tiếng với những tòa nhà hiện đại, mà còn sở hữu những công trình kiến trúc mang đậm dấu ấn lịch sử và văn hóa. Hãy cùng tôi khám phá một góc rất đặc biệt của Malaysia nhé! Điều thú vị ở nơi đây là những công trình cổ kính có thể nằm ngay bên cạnh những tòa nhà cao tầng hiện đại. Sự giao thoa giữa quá khứ và hiện tại tạo nên một Kuala Lumpur rất riêng, vừa sôi động, vừa mang vẻ đẹp trang nghiêm và cổ điển. Cung điện Hoàng gia Malaysia nổi bật với những mái vòm màu vàng, kiến trúc cầu kỳ và không gian rộng lớn. Nơi đây mang đến cảm giác rất uy nghi và trang trọng. Đây cũng là nơi giúp du khách hiểu thêm về văn hóa và chế độ quân chủ đặc trưng của Malaysia.